xuống xe luôn quá trời, xuống xe luôn quá trời rồi tục luôn. Đi qua chỗ này cái ghe đậu giữa đường, nó đi ghe nó không biết qua được không nữa. Ghe luôn có ngay giữa đường luôn rồi. Quá trời vướng cây xong rồi. Vô một nồi luôn. Bên đây dắt lúa quá đông luôn. Có cái ghe rồi. Mấy anh dắt lúa xuống luôn, quá nhộn nhịp. Mấy anh cũng trời nắng mà dắt quá dữ luôn. Quá lực. Rồi chào luôn. Vô kênh nhỏ đi vô được rồi chở ra bắt ghe chở ra không hả? Rồi cái mũi vô cây luôn rồi. Rút cái lái mạnh vô. Kênh hẹp quá đi vô quay đầu không được. Tới đây vướng cái nhánh cây nữa rồi. Rút mạnh bơi rồi. Làm sao vướng cái lái rồi. Rồi một vị nữa thảy lên luôn. Xuống đất đây. Rồi máy kéo lại chạy đã trống chỗ cho máy cắt lên luôn. Xuống ghe luôn quá trời rồi. Bật ngửa luôn. Rồi đề ba lên luôn. Giọt lên luôn. Đi trước đây. Ngoái này chuẩn bị đề ba ra luôn rồi nha. Rồi tới máy này đại ba xuống nữa nè nghe, xuống ve luôn nè. Chiếc này không dám ve rồi, tới luôn. Chiếc nãy quá bật rồi, chiếc này hết dám ve rồi. Chuối đầu. Rồi đổ nước hết rồi. Anh cái máy kéo qua chỗ bờ đê này nữa nè nghe. Quá dữ cái dốc rồi. Chuối đầu luôn.
còn cái dòng túi này khán giả bu chập chuột quá rồi, ngủ vô sát cái bờ này không biết lúng không nữa. Đưa vô sát mé bờ luôn. Lúng quá không dám vô, chạy ra rồi. Giết tù vô chỗ này, khán giả không chuột quá đông rồi. Quá đông khán giả luôn. Đưa chỗ này rút ra chằng A vậy. Ngủ vô cục là chuột quá chuột rồi. Nó gom trong mấy bờ nè. Đây chăng cái lỗ máy mắc lầy được rồi, không dám lợ luôn. Lầy được rồi, vậy cái lỗ này hết biết rồi. Được này hết dám xuống luôn. Hết phóng nguồn luôn. Cô chú ruộng chạy đem bao rồi không kịp luôn, lúa trúng rồi quá bao luôn.